Rồi, Hùng Anh DIY xin chào các bạn ha. Thì cái video này mình sẽ hướng dẫn các bạn dùng Arduino và một con sensor hồng ngoại để mà mình đếm số lượng sản phẩm. Thì mình ghi cái giá trị của sản phẩm lên trên cái màn hình LCD 1602 này ha. Và dùng một cái nút nhấn thì để mà mình reset cái giá trị đó về không trong trường hợp mà mình cần thiết ha. Thì về cái hardware thì các bạn rất là dễ thấy, thì cái sensor thì mình đấu về cái IO 5 và số 4 ha. Còn cái như lần trước thì cái cảm biến hồng ngoại thì mình cho nó về chân IO số 3. Còn các bạn, mình đã làm một cái video trước ha, mình đã hướng dẫn kỹ cách sử dụng của con sensor hồng ngoại này rồi và các thông tin về nó. Và cái màn hình mình cũng có một cái video hướng dẫn rất là kỹ, và một số video trước nữa mình cũng dùng cái màn hình 1602 này rồi. Thì các bạn coi lại ha, giúp mình để mà mình nắm được cái thông tin phía trước. Còn cái video này mình chỉ có hướng dẫn là cái cách mà mình lập trình để mà mình đếm sản phẩm thôi. Thì bây giờ mình sẽ vô phần code nha các bạn. Các bạn thì cũng như các lần trước ha, thì đây là phần cái màn hình lập trình của Arduino IDE. Thì lần này mình làm khác lần trước lý do là cái chương trình này nó viết hơi dài và giải thích cũng khá lâu, để cho các bạn hiểu. Do đó mình sẽ viết sẵn rồi sau đó mình sẽ giải thích từng dòng lệnh một các bạn ha. Thì đầu tiên như cái này các bạn cũng rất biết, khúc này là khúc mình gọi cái màn hình ra và mình đặt tên cho cái màn hình mình sử dụng là LCD thôi, và mình viết địa chỉ và mình xài cái loại màn hình 16 cột và 2 hàng. Rồi ở đây là mình khai các biến, thì có hai biến quan trọng nhất là cái sensor và cái buton thôi. Thì cái sensor là mình để ở chân số 3 và cái buton ở chân số 4. Ở đây mình có một cái biến nữa, thì cái biến này mình đặt cho nó là sensor started. Sensor started có nghĩa là đầu tiên là mình cho nó số 1, để chút xíu nó xuống dưới mình sẽ giải thích lý do tại sao có cái biến này. Rồi cái biến thứ kế tiếp đó là sensor act, có nghĩa là khi có một cái và cản gì phía trước của con sensor thì nó chuyển từ trạng thái số 1 qua số 0 các bạn ha. Rồi cái biến thứ hai tiếp tục là product là cái số lượng sản phẩm mà mình cần đếm ha. Đầu tiên mình cho nó số 0, khi mà khởi động lên nó sẽ là số 0. Rồi tới cái phần setup thì mở, ở đây là mở cái cổng nối tiếp để mà mình in các bạn. Rồi ở đây là mình khởi động màn hình và sau đó bật cái đèn backlight của cái màn hình, và sau đó mình clear cái màn hình để mà cho nó trong trường hợp mà cái Arduino nó khởi động lại thì cái màn hình sẽ được clear. Rồi sau đó là mình set cursor về vị trí 00 đó, mình ghi cái chữ là count unit, có nghĩa là cái bộ này là cái bộ đếm sản phẩm. Thì các bạn để ý đây nó có khoảng trống để mình cho nó vô gần ngay giữa rồi thôi. Rồi sau đó mình cursor set tiếp là mình set cho cái hàng phía dưới các bạn. 01 là mình in ra chữ product và 2 chấm có khoảng trắng. Rồi tiếp tục là mình set up cái pin mode cho sensor là input và cái button là input boot. Thì các bạn tạm thời các bạn chấp nhận là input boot. Thì input boot là cái gì, là mình kích vô cái đầu vào của cái IO số 4 là mức 0, có nghĩa là nó sẽ tác động ở mức 0. Thì cái lúc nào mình xài input boot đó mình thoải mái hơn, mình không cần dùng một cái điện trở để kéo cái chân điện trở đó xuống 0 rồi các bạn. Nếu mà mình chỉ có dùng input không mà không phải là input boot, thì ở đây bạn tạm chấp nhận là input boot là mình tác động ở cái mức thấp nha các bạn. Bởi vậy cái nút nhấn này mình set nó ở một chân, mình nối vào chân âm của Arduino, và một chân mình nối vào chân số 4. Khi mà nhấn nút một cái thì chân âm sẽ nối vào chân số 4 đó, vậy thôi. Rồi tiếp tục các bạn, thì cái lệnh này là cái giá trị sensor act này là nó được đọc cái giá trị ở cái chân sensor, có nghĩa là khi cái chiếc sensor ở 0 hay 1 thì thằng sensor act này cũng ở 0 hay 1, chỉ vậy thôi, đọc giá trị thôi. Rồi tiếp tục các bạn, vô cái này quan trọng nè, thì mình in ra để mình coi ở trên silo coi là có cái bật cản hay không, rồi mình coi cái sensor act này nó đang là mấy, vậy thôi các bạn. Rồi tiếp tục ở đây là quan trọng là cái thành phần if nè. Thì ở đây các bạn coi nó hơi logo ha, hai cái điều kiện if đồng vào với nhau. Đầu tiên đó là sensor act nó phải khác sensor started. Started là mình đang set là 1 phía trên kia đó, thì có nghĩa là khi mà hai thằng này đã khác nhau, có nghĩa là khi mà sensor nó khác nhau thì nó mới thực hiện cái lệnh trong này được các bạn. Thì sau cái khác và cái sensor act này nó lại bằng 0, có nghĩa là có cái gì mà cản trước mặt nó trở về 0 thì cái giá trị product này sẽ được cộng lên 1. Cái này là mình cần, product này là mình cần đếm nè. Thì sau đó là sao các bạn, sau đó là
cái mình chuyển cái sensor starter này nè, là cái giá trị ban đầu á, mình set bằng 1 ban đầu á thì nó quay trở về không, để chỉ bạn để trong trường hợp mà nó cái con Arduino mà nó đọc nó chạy xuống dưới đây nó quay trở lên nó thấy nó không có cộng lên, ví dụ cái sản phẩm mình nó dài, nó chỉ chế độ rất là lâu, nó giữ ở số 0 rất là lâu, thì cái ông nội này ông đếm lên liên tục luôn đó. Do đó để mà nó phải có nghĩa là khi mà con sensor nó on lên thì nó off xuống, xong rồi nó on, nó giữ on, nó giữ ốp thời gian rồi nó xuống thì bắt đầu mới đếm lại cái bộ đất thứ hai mà, chứ không thôi là mình chỉ cần cái phần lớp chỗ này thôi. Nhưng mà do cái vấn đề là đếm phải đúng một cái lần mà chớp nháy của con sensor thì mới đếm là một sản phẩm, thì nó mới có thêm cái chỗ này, thì lúc đó nó thay đổi starter này. Nó thay đổi cái con sensor, cái con đọc con sensor phải thay đổi trạng thái thì mới cho đếm tiếp đó nha các bạn. Đó vậy thôi. Rồi bắt đầu mình in cái giá trị của cái product ở đây tại cái vị trí à, cái cột cái hàng thứ hai, đây là hàng thứ hai và cột thứ 10, thì mình in cái chữ product ra ha. Rồi tiếp tục là cái chỗ này là chỗ nút nhấn thì dễ thôi. Nút nhấn thì khi mà nút nhấn xuống không thì cái product này nó bị reset gì không nữa, mình delay 20 mili giây này để tạo kể để chống cái chập chờn đó mình. Thì bây giờ mình đao xuống và mình kiểm tra ha các bạn ha. Rồi mình đao xuống, nó khởi động lại. Đó, nó khởi động lại thì cái ở đây là nó ghi ra từ cái lúc start up là mình đã in ra rồi, thì bây giờ mình cho cái tay mình vô ngay chỗ sensor cho các bạn. Bắt đầu rồi lấy ra rồi đếm lên nữa. Thì đó mình sẽ coi cái phần serial monitor luôn. Đó thì lúc này là nó giống nhau. Đó và đất là 3 ha. Rồi, tăng lên và đất là 4 các bạn ha. Thì cứ các bạn thấy ốp là có vật cản lên, một cái vật cản lên nó thì đếm lên cái một nè, vật cản xuống không thì nó lên 5, vật cản không lần nữa lên 6 các bạn. Rồi vật cản lần nữa nó lên 7. Rồi mình reset nè, mình bấm nút reset là cái product nó về không các bạn coi ha, product về không. Đó. Rồi mình bấm reset đó. Mình bấm reset cái là product về không. Rồi tiếp tục, đó là một cái bài mà ứng dụng đơn giản cho cái sensor hồng ngoại để đếm sản phẩm. Thì mình cũng như lần trước là mình sẽ để cái video này, cái code của video này phía dưới cái phần mô tả của video đó, thì các bạn download về để mình thử mình làm thôi các bạn ha. Rồi mình nhìn vô cái phần mà hai cái if lồng với nhau nó hơi phức tạp và các bạn nhìn rồi có hiểu nha, mình nói nhiều khi có thể các bạn khó hiểu. Rồi cái này mình xin hết rồi, đúng không?